Xôn xao câu chuyện thông tin cặp đôi yêu nhau mới 18 ngày đã đăng ký kết hôn, bị hủy đám cưới vì cô dâu phát hiện ra chú rể cắm sừng ngày trước hôn lễ. Câu chuyện về đôi bạn trẻ cưới sớm khi yêu đương chưa đến 20 ngày đã từng gây chú ý trước đó, nhưng cái kết của nó thì thật bất ngờ. Cưới xin vẫn là chuyện của cả đời. Hai người lạ bỗng nhiên yêu thương, cưới nhau về, rồi chung một nhà đâu phải là trò đùa. Rất dễ có những cuộc cãi cọ, tranh chấp hay là bất đồng quan điểm khi chung sống. Bởi thế mà mới có một giai đoạn gọi là tìm hiểu kỹ càng trước khi tiến tới hôn nhân. Thế nhưng mới đây một cặp đôi được cho là vừa quen nhau chỉ có đúng 18 ngày đã tính tới chuyện về chung một nhà, khiến dân mạng hết sức chú ý. Và theo những người quen biết tiết lộ thì cặp đôi ấy là HKH sinh năm 2000 và NNC sinh năm 1998. Họ có tình yêu kéo dài đúng 18 ngày và đăng ký kết hôn ngày sau đó. Và theo chia sẻ của Trung thì gia đình chỉ cách nhau có 5 km. Trung biết Hoa khi cô vẫn có người yêu nên không dám làm quen. Và sau này khi Hoa đã chia tay với bạn trai cũ nên Trung đã tiến tới. Và sau vài ngày trò chuyện, họ thấy tâm đầu ý hợp nên đã quyết định kết hôn. Và trước đó thì chia sẻ trên báo chí rằng bản thân mình khá hồi hộp và lo sợ. Sợ Hoa chưa thích mình, sợ Hoa hiểu nhầm rằng bản thân mình chưa đủ chân thành. Nhưng ngay sau lần gặp đầu tiên, anh đã nhận ra rằng Hoa chính là người vợ mà anh muốn gắn bó và che chở suốt cả cuộc đời. Và chỉ sau có đúng 5 ngày quen nhau thì Trung đã về nhà của Hoa chơi. Lúc đó thì Hoa không có nhà. Trung đã mạnh dạn thưa chuyện với gia đình Hoa và mong được gia đình cho phép cả hai tiến tới hôn nhân. Mẹ của Hoa thì không phản đối, song yêu cầu hai người phải suy nghĩ thật kỹ, vì đây là chuyện trọng đại trong cuộc đời. Và sau đó thì cặp đôi này đã khoe hình ảnh ăn hỏi cùng với giấy đăng ký kết hôn lên mạng xã hội. Tuy nhiên thì mới đây, một thông tin gây xôn xao khác cũng được đăng tải. Và đám cưới dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 3 tháng 5 của cặp đôi này đã bị hủy bỏ. Rất nhiều fanpage và các group lớn trên mạng xã hội cũng đã chia sẻ thông tin này. Và theo đó thì trước hôn lễ đúng một ngày thì chú rể bị bắt gặp đang ôm ấp với người yêu ngay trước mặt cô dâu. Gia đình bên ngoài biết câu chuyện nên đã quyết định hủy kết hôn và không tổ chức đám cưới nữa. Thông tin này thì chưa rõ thực hư thế nào, song đã gây xôn xao dư luận. Nhiều người nhanh chóng nhớ lại bài báo cũ của cặp đôi khi đang hân hoan khoe chuyện cưới dù mới chỉ yêu có đúng 18 ngày. Một số khác thì lại cho rằng nếu thông tin trên là thật thì quá tội nghiệp cho cô dâu trong câu chuyện này. Và đây cũng là bài học dành cho những người yêu nhanh và cưới vội. Và chuyện hôn nhân thì đâu phải trò đùa mà họ có thể quyết định nhanh chóng đến mức thần tốc đến như vậy. Một bạn đàn ông chia sẻ rằng đến nước này nếu câu chuyện là thật thì quá tội nghiệp cho cô dâu. 20 tuổi đã mang trên vai một cái danh có một đời chồng, dù áo cưới thì chưa được mặc. Nhưng đây cũng là bài học lớn dành cho những người trẻ tuổi và suy nghĩ về hôn nhân. Dù có chuyện gì đi chăng nữa thì cũng đừng thoải mái quá mà phó mặc hạnh phúc của bản thân mình. Người ta yêu đương thì tìm hiểu vài năm mới dám cưới. Đây chỉ có 18 ngày thì đã lên xe hòa. Và không phải ngẫu nhiên mà có một giai đoạn tìm hiểu hai bên trước khi tính tới chuyện về chung một mái nhà. Hy vọng rằng các cặp đôi yêu nhau sẽ tận dụng quãng thời gian đó một cách hợp lý nhất, hiệu quả nhất để đưa ra lựa chọn chính xác cho câu chuyện trọng đại của cả cuộc đời mình. Vụ hủy hôn sau 18 ngày yêu, chú rể khẳng định chỉ là hiểu lầm, chỉ ôm người yêu của bạn chứ không phải là ôm người yêu cũ. Cộng đồng mạng đã từng dậy sóng với cặp đôi yêu nhau sau 18 ngày đã kết hôn, thì cô dâu chú rể này đã bất ngờ hủy kết hôn sát giờ G, khiến dân tình một lần nữa không ngừng xôn xao. Một khi đã yêu nhau và quyết định đi tới hôn nhân, thì chắc chắn cặp đôi nào cũng phải thật sự tin tưởng vào đối phương. Và đó chính là sức mạnh giúp hai người gắn kết lâu dài. Và mới đây thì thông tin hủy hôn ở phút chót của cặp đôi mới chỉ yêu nhau 18 ngày đã đăng ký kết hôn, nhanh chóng nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía cộng đồng mạng Việt Nam. Và theo tìm hiểu của phóng viên, nguyên nhân dẫn đến kết quả của việc hủy hôn này là do cô dâu đã phát hiện ra chú rể gặp gỡ và ôm ấp một cô gái khác ngay tại nhà mình. Câu chuyện xảy ra đột ngột khiến dân mạng tranh cãi không biết thực hư của thông tin trên như thế nào, nhưng ai nấy đều rất lấy làm đáng tiếc. Và nhân vật nữ chính trong câu chuyện chính là cô dâu Kim Hoa, sinh năm 2000, còn chú rể tên là Ngọc Trung, sinh năm 1998. Cả hai cùng quê, thậm chí là nhà hàng xóm của nhau. Nhà nàng ở cạnh nhà anh cách nhau đúng cái dậu mồng tơi xanh rờn.
Cũng vì hai nhà chỉ cách nhau có khoảng 5 km nên cặp đôi đã sớm quen biết nhau trên mạng. Và bạn nữ chính trong câu chuyện có chia sẻ trên trang cá nhân: mình bức xúc lắm, việc xảy ra đến ngày vui nhất của mình. Tối hôm ngày 3 tháng 5 thì lên nhà trai chơi đám vui ở nhà gái. Lúc đó thì nhà mình đang ăn cơm và chưa có chỗ ngồi nên mình mới xếp các bạn bên nhà trai xuống rạp thứ hai, rồi chuẩn bị nước uống rồi mời mọc rất là chu đáo. Và xong xuôi thì mình đi ăn nốt bữa cơm rồi ra nói chuyện tiếp. Và lúc ăn xong, bác và vài người chị em thì nhìn thấy một người con gái đang ôm chồng của mình. Và đứa em của mình còn ngây thơ mới bảo: chú rể phải ôm cô dâu chứ sao lại ôm cô nào thế hả chị? Và cô gái lạ mà chú rể ôm được cho là người yêu của một người bạn của Trung. Và hôm sang chơi nhà cô gái này thì cũng có đi theo. Nhưng khi Trung đèo về thì cô này lại ôm chú rể cứ khư khư. Và sự việc trên đã làm cô dâu Hoa nghi ngờ về mối quan hệ mờ ám này của chú rể. Và hành động ôm ấp của chú rể với cô gái lạ đã được chứng kiến bởi rất nhiều người bên họ nhà gái. Có lẽ vì lẽ đó mà cô dâu đã kiên quyết hủy đám cưới ngay tại lúc đó. Không phải mỗi việc này đã khiến mình nằng nặc đòi hủy đám cưới. Nó chỉ là một chuyện khiến giọt nước tràn ly mà thôi. Trước đó thì đã có những điều khiến mình vô cùng lăn tăn và đang nghĩ về quyết định của chính mình. Có lần thì anh Trung say và nhắc đến lại chuyện cũ. Và nói qua một hồi thì mình có nói hơi quá một chút. Anh ấy cho là xúc phạm mẹ anh ấy nên đã tát mình một cái. Lúc đó thì mẹ mình đã chứng kiến toàn bộ sự việc. Rồi một lần khác thì anh Trung lên nhà mình chơi xong rồi ngủ lại. Sáng hôm sau thì con của anh trai mình quý anh Trung lắm, lên chơi cùng với anh ấy rồi ôm cổ anh ấy. Chẳng may thì cháu cầm sợi dây chuyền xít vào cổ anh ấy một chút và anh ấy quát đến mức cháu bật khóc luôn. Và lúc sau thì cháu nó lại nghịch. Mình nhắc lại rằng đi chỗ khác chơi, nghịch chú Trung sẽ lại quát. Và anh Trung đã khùng lên và nói hỗn. Đại khái quyết định hủy hôn là tiếng điều nhỏ nhặt nhất mình góp lại thôi, cô dâu có chia sẻ. Và Hoa còn nói đã suy nghĩ rất kỹ mới đưa ra quyết định như vậy. Chính mình là người đưa ra quyết định hủy tất cả. Xảy ra nhiều chuyện như thế, cuối cùng thì mình cũng cảm thấy rằng bản thân mình quá trẻ con, suy nghĩ quá bồng bột và coi thường giai đoạn tìm hiểu trước hôn nhân. Chỉ vì quá vội vàng mà đời mình bây giờ khổ thật sự. Và 2 ngày nay thì mình không ăn uống được gì và sụt mất tận 4 kg. Mình mệt mỏi và chán nản vô cùng. Đôi lúc mình muốn quên hết đi nhưng thật sự quá khó khăn. Nước mắt cứ rơi vì mãi tủi thân. Tuy nhiên sự việc lần này cũng là một bài học quá lớn mà cả đời mình sẽ phải nhìn vào để rút kinh nghiệm cho bản thân. Và vài lần thì Hoa cũng đã đắn đo rất nhiều. Vì sợ rằng với bản tính nóng nảy vũ phu thì cuộc sống hôn nhân của cô cũng khó lòng mà êm đẹp được với Trung. Mình thật sự thì không bịa đặt một chút nào cả. Mình đâu tự bịa ra để cho mình mang tiếng ra. Khổ một đời con gái và làm trò cười cho thiên hạ chứ, Hoa tâm sự. Còn về phía chú rể Trung thì anh này cho biết mình không có ôm cô gái khác. Cô ấy không phải là bạn gái cũ mà là người yêu của một thằng bạn của mình. Nó đi ăn cưới xong thì cũng uống say nên đã đòi lên đám cưới nhà mình để nhà gái để chơi. Và cô ấy say quá chỉ vịn vào người mình, chứ bọn mình không có làm cái gì quá đáng cả. Chuyện này thì thật sự rất nhỏ nhặt mà chỉ có nhà gái làm to chuyện lên thôi. Họ bảo rằng phía nhà mình trêu chọc gia đình họ. Và sáng hôm sau nhà trai lên xin lỗi, nhưng họ vẫn không nghe và cương quyết đòi hủy hôn trước giờ đón dâu. Còn xe Hoa đến đón thì mình chưa kịp đi đã phải quay đầu, Trung buồn bã chia sẻ. Và phía Trung cũng tự nhận đã to tiếng và có tát vợ một cái ngay tại nhà bố mẹ vợ vì cho rằng cô ấy xúc phạm gia đình mình nên mình mới tát cho cô ấy một cái. Và khi đó chỉ có mẹ của Hoa nhìn thấy. Hai đứa nói qua nói lại một lúc rồi lại tiếp tục đi vào ngủ mà thôi. Thật sự thì bây giờ mình thấy hối hận lắm, nhưng đã quá muộn rồi. Mình có nói gì thì cũng không thể giải quyết được nữa. Mình cũng chẳng muốn giải thích gì thêm. Nhưng thật sự thì bản thân mình lúc nào cũng thương vợ hết lòng cả. Và câu chuyện có thật này đã thu hút hàng chục nghìn lượt like, chia sẻ, bình luận. Và không ít những comment bày tỏ sự nuối tiếc vì cặp đôi này còn quá trẻ, yêu nhanh và cưới vội. Và để rồi để lại sự tàn vỡ quá sớm. Thế mới thấy giai đoạn yêu nhau, tìm hiểu kỹ càng thì vô cùng quan trọng đến thế nào. Và nhất là khi quyết định tiến tới hôn nhân thì hãy suy nghĩ thật kỹ để không phải hối hận vì sự lựa chọn của bản thân mình.